Hello các bạn. Hôm nay mình sẽ gấp máy bay sau là một tinh chiến. Nếu các bạn thấy nó ở trước mặt các bạn, sẽ tháo nó ra, mình sẽ chỉ các bạn gấp. Rồi đi các bạn gấp đôi nó lại. Các bạn nhớ cái phần mở ra. Từng miếng này các bạn đẩy. Bên này cũng như vậy luôn. Làm thành một hình tam giác. Rồi các bạn dựng cúc này lại. Các bạn để nó xuống. Bên này cũng như vậy. Mình nhớ cái này cũng bằng nhau nha. Rồi các bạn quay lại. Cái này để nó xuống đây. Chạm đấy nha. Các bạn nhớ chạm cái đấy nha. Không qua đấy nha. Các bạn quay lại. Các bạn thấy là các bạn lấy miếng các bạn đẩy ra bên này cũng như vậy. Ba mở cái móng vậy cho con. Ba mở không được bị tiếng rồi cái giấy keo ấy á. Giấy keo đó hơi mỏng nha. Keo giấy. Không biết cái giấy keo giấy mà. Đẩy cái miếng này lên. Bên này cũng như vậy luôn. Ba mở được vậy con mở không được. Cái này rất quan trọng nha, các bạn bắt buộc phải ra nha. Cô các bạn vuốt chặt các bạn mở ra. Để các bạn mở cái lỗ của tay giấy này lên. Các bạn thấy cái chỗ cao cao này không? Rồi cái chỗ này nó rất quan trọng, bắt buộc phải làm á. Xong kiểu cao cao đó đồng thời các bạn làm cho nó dính cái đường này lại. Bên này cũng như vậy luôn. Để các bạn quay lại. Bạn đẩy miếng này, các bạn đẩy miếng này lên. Rồi các bạn quay lại. Các bạn gấp đôi nó lại, chứ không phải gấp lại nha. Nó như là các bạn mới quay lại đúng không? Các bạn để nó vào sau. Không có này, các bạn làm như nó bình thường nữa. Rồi để thành công. Thành công rồi đó. Xong rồi các bạn lấy miếng này các bạn đẩy lên. Xong rồi cũng vậy luôn. Xong rồi sẽ phóng thử nha. Bay rất xa luôn, nhà mình hẹp lắm nên các bạn cứ ra ngoài phóng nha. Bye bye. Rồi nhớ nhấn like cho mình nha.